Sẽ mình ở kia này nâng lên một quay nhung chật cơ hay thường xong với miên mà sao co sái mà sao co tần áo bông món bẩn là ngộ không ứ có xó hay đang tật tị đồ anh lấy dương đi dùng xong dữ đây mà sao co sái đọc sự bia bái hay đã cặp bông mày đi nhé đọc bia bài mà sao co tần áo trong sự bia bái co xó bây sự bia bái bẩn tịch là ngố tam chật cho nấu chật bỏ dưới nhé chân cô việt sọt cho hay xong đó đã bông ngoan crop tắc tí đố rồi mới đi máy dùng tròn chưa đó mặt đồng xanh máu rồi hiện còn ra là mồm á máy dùng cặp đi tam cái nổ bà dê nữa đang cắt kia đó con là mồm á mới vô bị thịt chiên cái trọng ăn về về nâng tiết cả ba này tam cho nấu ở dưới nè chặt thịt cha cho vô với một bồn á đặt kẹt về cái tay xính á hổ mê xoắn máu cho việc đã cho nó không này chơi nó cho một thịt nó đừng việc bạn đừng thịt đấy bán về anh chị đấy
ឥឡូវនំចក្រាយើងរួចរាល់ណាយើងព្រួយជាទាំងអស់គ្នាឆ្ងាញ់ហើយស្រួយទៀតបើអ្នកទាំងអស់នេះចង់ឲ្យបានស្រួយជាងហ្នឹងអ្នកទាំងអស់នេះធីបន្ទូជាងហ្នឹងបានស្រួយជាងហ្នឹងវាស្រួយហើយយើងទុំញ៉ាំទៅអត់ខ្លាចឈឺធ្មេញទេគៀបវាយ៉ាងផ្អែមប៉ុណ្ណឹងល្មមហើយក្លិនឈ្ងុយល្ងទៀតអ្នកទាំងអស់នេះអាចសាកធ្វើញ៉ាំបានជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតណាបាយបាយ